Chào các bạn, nay mình sẽ hướng dẫn làm bảo trì cho bạn kính bớt GX51 này. Và cái kính này nó sử dụng để chúng ta phân loại các cái cấu trúc kim loại ha, có gồm computer này, kính loại. Đây là cái hệ mâm xoay vật kính này. Mình cũng gỡ hết mấy này rồi, gỡ ra để mình làm. Hoặc có cách nữa là chúng ta gỡ cả cái bàn này ra nó dễ hơn. Đây nè, đây nè. Bụng lấy ký ở đây đầu tiên thì nó mờ nè, này nó trong rồi này, nó mờ cầm vào thấy không? Nó sáng rồi nè, cái tay không muốn nào muốn mờ cầm. Ví dụ này nó mở cam này, thấy không? Thấy không? Mở này. Sáng dưới thấy không? Vẫn còn mờ. Cầu vài lần mới hết được. Rồi thì. Yeah. Dừng.